Samurai, những võ sĩ nổi tiếng với tinh thần danh dự, trung thành và kỷ luật. Biểu tượng nổi tiếng gắn liền với văn hóa Nhật Bản, cho nên một dòng game đến từ xứ sở hoa anh đào như Pokemon không thể nào vắng bóng những tạo hình liên quan đến hình tượng đặc trưng này. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drampapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video nói về những Pokemon có tạo hình lấy cảm hứng từ hình tượng Samurai. Video được làm dựa trên những thông tin được cung cấp bởi trang web Pokédex. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên không tránh khỏi thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 78% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới, không làm mất thêm thời gian nữa. Chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Nhân tiện, nếu bạn nào muốn tra cứu bản dịch chiêu thức và đặc tính Pokemon chuẩn chỉnh thì mời bạn ghé xem Vi Pokédex. Trang được tổng hợp và biên soạn kỹ lưỡng, cách dịch rõ ràng, dễ hiểu. Ngoài ra còn có các bài viết phân tích concept thiết kế, lý giải nguồn gốc chiêu thức cũng như cách mà Game Freak gán đặc tính cho từng loài như thế nào. Nói chung là đáng để tham khảo lắm nha. Đầu tiên sẽ là những Pokemon hóa thạch, bao gồm nhà Kabutops và nhà Amando. Tuy cả hai nhà này không bê nguyên si bộ giáp đặc trưng của Samurai, nhưng chúng đều có phần giáp đầu gợi nhớ đến Kabuto, là mũ giáp đặc trưng của những võ sĩ này. Thêm cả đặc tính giáp mũ trụ của chúng nữa, càng gợi nhắc điều đó hơn. Nhà Samurott đã thể hiện rất rõ hình tượng Samurai ngay từ tên gọi. Tiến hóa của nhà này phản ánh hành trình trưởng thành của một Samurai, từ Ultra Watt non nớt sang Day Watt, bắt đầu rèn luyện nghiêm túc hơn với song kiếm vỏ sò, cuối cùng là đạt đến hình dạng Samurott, một Samurai đã hoàn thiện kỹ nghệ kiếm pháp, cụ thể là trường phá Iairo, tức là rút kiếm khỏi vỏ sò ở hai chân trước và chém kẻ thù chỉ trong một nhịp. Dạng Hishin lại khai thác mặt tối của Samurai, vẻ ngoài hắc ám của nó gợi liên tưởng đến những Ronin hay những Samurai mất chủ, bị xem là sống ngoài khuôn phép và đã đánh mất danh dự. Họ thường đi đánh thuê hoặc tham gia các hoạt động phi pháp để sinh tồn, nên cũng không lạ gì nếu nó có thêm hệ bóng tối. Tương tự như dòng tiến hóa của Samurott, dòng Kingambit cũng thể hiện quá trình nâng bậc, vừa theo logic của cờ vua, vừa theo hệ thống cấp bậc của Samurai. Trong cờ vua, Ponyta tượng trưng cho một con tốt, chỉ biết tiến thẳng về phía trước. Tiến hóa thành Paisap đã tương ứng với quân tượng, sở hữu khả năng di chuyển đa dạng hơn. Cuối cùng là Kingambit, đại diện cho quân vua, trung tâm quyền lực và là linh hồn của toàn bộ bàn cờ. Còn khi xét theo hệ thống cấp bậc của Samurai, Ponyta có thể ví như một Ashigaru, tức bộ binh trang bị nhẹ. Paisap chính là hình ảnh của một Samurai thực thụ, vừa là chiến binh vừa là thủ lĩnh của toàn bộ Ashigaru trên chiến trường. Và đến hình thái Kingambit đã thể hiện rõ dáng dấp của một Shogun hay Chính di đại tướng quân, người lãnh đạo toàn bộ giới Samurai. Đặc tính tổng đại tướng là quá hợp với loại Pokemon này. Khi Scizor tiến hóa thành Mega Scizor, cơ thể của nó có những thay đổi mang vài chi tiết gợi nhớ đến giáp Samurai, chẳng hạn các mảng ở vai tương tự Sode, phần giáp quanh hông vào đùi giống Kasazuri của giáp truyền thống. Dạng tiến hóa nhánh Cleaver, các mảng đá ở mặt và đỉnh đầu gợi đến kiểu tóc Chonmage thời Tokugawa, với phần đỉnh đầu được cạo trọc và phần tóc còn lại được búi thành chỏm. Tuy đây không phải là luật bất thành văn, nhưng là quy chuẩn xã hội gần như là bắt buộc đối với tầng lớp Samurai lúc bấy giờ. Điểm thú vị trong tạo hình này là một Samurai thời Tokugawa lại sử dụng rìu như thời Heian và Kamakura, vì khi ấy rìu được sử dụng bởi các binh lính cấp thấp phục vụ với mục đích phá công sự, chứ không phổ biến như cung và kiếm. Coalesopod có thiết kế gần như bám sát bộ giáp Samurai truyền thống, vốn có cấu tạo từ nhiều phiến giáp nhỏ bằng kim loại hoặc da, sau đó được kết lại bằng dây tết. Đặc tính né rủi ro của Coalesopod sẽ cho nó rút về bóng ngay khác B giảm hơn phân nửa, một hình ảnh mang ý nghĩa châm biếm, tương phản với hình tượng một Samurai can đảm và uy nghiêm. Jigglypuff. Katana, quái thú Indra, có kích thước nhỏ nhất nhưng lại là đứa nguy hiểm không thua gì đám còn lại. Nó mang cả hai biểu tượng quen thuộc trong văn hóa Nhật Bản là origami và samurai. Thiết kế này, ngoài khai thác tính chất sắc bén của những mép sấy, tuy mỏng nhưng đủ để gây đứt tay, còn gợi liên tưởng đến những thanh kiếm katana của samurai, cũng vốn nổi tiếng với những đường cắt sắc bén. Phần mũ lông vũ của Hishin Decidueye trông giống với Aya Igasa,
Loại mũ vành rộng thường dùng bởi các cung thủ, tiều phu, nhà sư du hành và đôi khi cũng được các samurai dùng trong săn bắn hoặc di chuyển đường dài. Đặc tính tầm xa và độc chiêu tam liên tiễn của Hisan Deshirai phần nào thể hiện hình ảnh của những samurai thời kỳ đầu chủ yếu là cung thủ cưỡi ngựa, chỉ khi các trận chiến dần chuyển sang cận chiến, kiếm mới trở thành vũ khí chính của samurai và cuối cùng là súng. Farfetch dạng gala tương tự như dạng bình thường khi vẫn là một con vịt mang theo cây hành, nhưng cây hành của dạng gala lại bự khủng khiếp đến mức phải vác cả lên vai, mang dáng dấp của một Ronin thường thấy trong văn hóa đại chúng. Họ được mô tả là những chiến binh lang bạc, cô độc, không còn bị ràng buộc bởi nguyên tắc, lễ nghi của samurai. Mặc dù trong thực tế, Ronin không hẳn vác nguyên cây kiếm trên vai như vậy, các loại kiếm họ dùng vẫn được đeo ở thắt lưng như samurai bình thường. Và sau khi điểm qua những thiết kế và đặc tính đặc trưng của một vài loại Pokemon, giờ chúng ta cùng xem đến những chiêu thức gợi nhắc đến kỹ thuật trong set Samurai. Chém, kỹ thuật cơ bản mà bất kỳ samurai nào cũng phải nắm vững. Cắt, lấy cảm hứng từ cưa hộp đào, là nghệ thuật rút kiếm chém trong một nhịp của các kiếm sĩ Nhật Bản, xuất hiện từ cuối thời chiến quốc Sengoku vào khoảng thế kỷ thứ 16, khi các samurai cần phải phản ứng nhanh trước kẻ thù bất ngờ, đặc biệt trong tư thế ngồi hoặc đang chuẩn bị. Đến thời Edo, nó dần chuyển sang hình thức rèn luyện tinh thần và kỷ luật, trở thành hình thái nghệ thuật hơn là phương pháp chiến đấu thực tế. Rửa hận, chiêu thức dựa trên luật có thật thời Tokugawa. Đây là hành động báo thù cho người thân chỉ dành riêng cho giới samurai. Vị samurai đó phải khai báo với chính quyền, nộp bằng chứng và xin giấy phép trước khi hành động. Sau năm 1873, chính quyền mới thời Meiji đã ban hành nghị định cấm hành động này. Nhát chém gắn liền hay yến phản là tuyệt kỹ gắn liền với tên tuổi của Sakaki Kojiro. Ông phải là Kojiro này nha mọi người. Ông là một kiếm khách sống vào cuối thời Azuchi Momozama, nổi tiếng với việc sử dụng một thanh kiếm Dodaichi rất dài. Yến phản được ông sáng chế từ chuyển động của chim én khi lao xuống rồi bật ngược lên. Thế nên chiêu này cũng gồm hai đường chém liên tiếp nhau theo hai hướng đối nghịch, tung ra gần như cùng một lúc, khiến đối thủ không thể né tránh. Hiệu ứng không bao giờ trượt của nhát chém gắn liền cũng từ đây mà ra. Nhát chém bóng đêm lấy cảm hứng từ hành vi Chuzigiri, chỉ việc một samurai hay một Ronin phục kích và chém người qua đường tại những nơi tối tăm, vắng vẻ như ngã ba hay ngã tư vào ban đêm. Đây không phải là nghi thức hay truyền thống mà là một tội ác từng xảy ra trong giai đoạn loạn lạc cuối thời Muromachi, khi trật tự xã hội đã suy yếu và nhiều võ sĩ rơi vào cảnh thất nghiệp. Những kẻ gây án có nhiều động cơ khác nhau, như thử độ sắc của katana, thử khả năng thực chiến, hoặc chỉ đơn giản là chút sự bất mãn. Đến thời Edo, mạc phủ Tokugawa sau khi tái lập lại trật tự xã hội, Chuzigiri đã bị cấm triệt để và sẽ trừng phạt nghiêm khắc bất kỳ ai nếu bị bắt. Khấu đầu trảm là độc chiêu của King Gambit. Đây không phải là kiếm pháp mà lấy cảm hứng từ tư thế Dogeza. Việc phủ phục quỳ sát đất thể hiện sự hạ mình tuyệt đối trước người có địa vị cao hơn, nhằm tạ tội, cầu xin khoan thứ hoặc tiếp nhận mệnh lệnh. Với King Gambit là hình ảnh samurai hành lễ trước shogun, bề ngoài cho thấy sự trung thành và phục tùng tuyệt đối. Nhưng trong lịch sử Nhật Bản không hiếm những trường hợp mà chính sự cúi đầu này lại che giấu cho dã tâm phản nghịch của samurai trước tướng quân của họ. Một mặt khấu đầu, mặt khác lại trảm chính chủ tướng của mình, từ đó mà thay thế vị trí. Và đó là thông tin về hình tượng samurai trong thế giới Pokemon mà mình muốn gửi đến mọi người. Hy vọng là sẽ giúp mọi người có thêm cái nhìn mới mẻ hơn về dòng game đã 30 năm tuổi này. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!